các bạn, chào các bạn trở lại với kênh dạy và học toán bằng tiếng Anh. Thì như các bạn đã biết là tôi đã làm được 3 cái video rồi và đây là cái video thứ tư. Và có thể là có một vài bạn sẽ chưa có biết tôi là ai, và tại vì chưa có thể nhảy vô là coi cái video này liền, thành ra tôi xin tự giới thiệu trở lại là tôi tên là Nguyễn Đức Huy. Hiện nay tôi dạy và làm công tác dạy toán và học toán ở một trường college ở bên Mỹ. Tôi có bằng thạc sĩ toán lý thuyết và tốt nghiệp bên Mỹ. Cái background của tôi là học về engineering, kỹ sư cơ khí, nhưng mà sau đó tôi học thêm một bằng thạc sĩ về giáo dục, và bây giờ tôi có bằng thạc sĩ về toán lý thuyết. Thì trong ba cái video vừa rồi đó thì tôi đã làm và hướng dẫn các bạn dạy và học toán bằng tiếng Anh và lớp 6, lớp 7 và lớp 8. Và bây giờ tôi sẽ làm cái lecture về cái chapter đầu tiên của toán lớp 9. Và cái cuốn sách mà tôi sẽ sử dụng sẽ là cuốn toán lớp 9 tập 1 của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Tôi nghĩ là cái cuốn này các bạn cũng đã các bạn đến nhà sách thì các bạn cũng sẽ có thể mua được dễ dàng. Và nếu mà tôi không lầm thì cái cuốn này cũng đã 1 hoặc 2 năm rồi. Bây giờ nó có tái bản lại không thì nhưng mà toán thì không cần biết, tái bản hay là không tái bản thì cái lý thuyết nó vẫn giống như nhau, thành ra là không có sợ. Cái lý do tôi dùng cái cuốn này nữa là ở trên mạng không có thể tìm ra được, và tôi cũng không thể có được một cái cuốn sách thực sự ở Việt Nam, không có ai gửi qua đây qua bên Mỹ được, thành ra là tôi sẽ tạm dùng cái cuốn PDF file này. Nhưng mà tôi nghĩ cái cuốn này cũng tương đối là ok. Và trong quá trình mà làm lecture tôi sẽ liên hệ giữa cái lý thuyết toán lớp 9 và cái mà học sinh ở bên Mỹ, ở high school bên Mỹ cũng sẽ học, và để cho các bạn thấy được cái sự liên hệ giữa ở nước Mỹ và ở Việt Nam nó như thế nào, nó giống như thế nào và khác nhau như thế nào. Ok, so as we know, I already done 3 video about 6th grade, 7th grade, 8th grade mathematics. So today I'm give you a lecture on the first chapter of 9th grade mathematics. And as we already learned in 6th grade, 7th grade, and 8th grade about math, then we learn the absolute value of a number, absolute value of a positive number, absolute value of a negative number, right? And today we will see the relationship between the absolute value, okay, absolute value and radical. So absolute value, so on the right side again, on the right side I will have vocabulary. Bên tay phải của bạn tôi sẽ viết những cái từ toán học mà cần thiết để các bạn có thể học toán được trong nhiều video kế tiếp nữa, tại vì tôi sẽ không có lặp đi lặp lại nhiều lần. So cái vocabulary nào, cái ngữ vựng nào tôi đã làm ở video thứ nhất, thứ hai và thứ ba thì tôi sẽ không có lặp lại nhiều nữa. Tất nhiên tôi cũng sẽ lặp lại nhưng mà không phải là lúc nào cũng thường xuyên. Okay, so absolute value có nghĩa là giá trị tuyệt đối nha, giá trị tuyệt đối, và các bạn đã học ở toán lớp 7, lớp 8 rồi. Okay. Square root là căn thức bậc 2, căn thức bậc 2. Okay. Definition là định nghĩa. Định nghĩa. Okay. So first of all, we're going to talk about the definition of the square root. Even though that we are learning 7th grade mathematics, but I want to do a recall so that you guys can remember again what it look like and what does this mean. Okay.
So first of all, recall. Okay. Definition. So căn bậc 2 là gì? Căn bậc 2 của một số A không âm theo định nghĩa trong cuốn sách và theo định nghĩa các bạn đã học. Căn bậc 2 của một số A không âm là một số x để mà x bình phương bằng A. Okay. So a square root căn bậc 2 of a number of a non-negative number, một số không âm. Oh, I'm sorry. A square root of a number A is a non-negative number. I'm sorry. A non-negative number x such that x square equal A. So cái này các bạn đọc là x square nhé. Đây là x square. X square có ed nha, tại là cái này là dùng thời giống như passive voice vậy, nhưng mà cái này nếu mà các bạn học tiếng Anh thì cái này là gọi là thời I think past participle. I think so. Tại vì lâu ngày quá cũng không có review lại cái grammar ngữ pháp, mình nói tiếng Anh cứ nói thôi nhưng mà không có review cái ngữ pháp, cái từ, cái terminology của nó là cái gì nữa, thành ra là quên. I think this is called past participle. Okay. So căn bậc 2 của một số không âm, căn bậc 2 của một số A là một số không âm x để mà x bình phương bằng A. Okay. Example. For example, like we have 7 square equal 7 square equal 49. Okay. Let me fix this a little bit here. There you go. 7 square is 0. So 7 is square root of 49. Or you can say square root of 49 is 7. Okay. Okay. So square root là căn bậc 2. Okay. So we notated square root as radical simple. And the radical symbol là cái dấu này. So cái dấu này bạn có thể, nếu tiếng Việt có thể dịch ra cũng là square. So we can also say radical of x, for example, or you can say radical of 49 equals 7, or you can also say square root of 49 equals 7. It has the same meaning. Okay. Và các bạn biết là khi mà cái phép toán tìm căn bậc 2 của một số không âm gọi là ở Việt Nam gọi là phép khai phương, đúng không? So finding the square root of a non-negative number, finding square root of a non-negative number is called radical simplification. Radical simplification. Okay. Cái này các bạn có thể tạm dịch ra là phép khai phương. Okay. So radical simplification, phép khai phương.
or we can say that actually literally it does not mean phép khai phương. Literally it means đơn giản căn thức bậc 2, but in America we don't have we don't use that term. We don't use something called phép khai phương. Okay, we cannot translate phép khai phương into English. So most of the question using phép khai phương, or I can say in this case is a radical simplification. They just ask you to simplify a radical expression. Okay, and we also know a square of a number is called a perfect square. Okay, for example, some number have a perfect square is for example like 49. 49 is a perfect square. 49 is a perfect square since 7 square equal 49. Okay, so 49 is a perfect square. So in Vietnam we don't have this term. We don't have something called perfect square. I don't think so. For example, 25 is also a perfect square, or 16 is also a perfect square, because 4 square equal 16 and 5 square equal 25. So the term perfect square we're gonna use, we use a lot in America, and in high school textbook, or in undergraduate mathematics textbook, we also have this term perfect square. Okay, and I already give you example. The 49 is a perfect square, 25 is also the perfect square, 100 is also the perfect square. Okay, and since x is a non-negative, is a non-negative number, and x squared equal a, so since x is non-negative number, x is non-negative number, and x squared equal a, so we have this. So we have this property, and this property I only see this in Vietnam. When I came to US, I don't see that anymore, and look like people don't really learn it. Okay, they don't, mathematically they don't have this. I don't know why. So maybe they talk about it, but they don't have it. They don't. It's not written as a property in any textbook. Okay. Cái property này là các bạn có thể thấy ở cuốn sách toán lớp 9 rất là dễ dàng, nhưng mà bên Mỹ thì không có thấy, tại vì tôi không hiểu tại sao họ có thể nhắc đến nó nhưng mà họ không ghi nó như là một cái property. Okay, cần học sinh phải nhớ. That's a weird thing, because when they serve khi mà họ giải cái phương trình bậc 2 á, họ không thực sự dùng cái này, trong khi ở Việt Nam chúng ta dùng cái này, và tôi đã học ở Việt Nam, thành ra là tôi biết được là cái này rất là it's very useful, and we use that when we solve any radical equation, and we put the restriction. We always have the restriction. Cái restriction dịch tiếng Anh ra, tiếng Việt ra là this is what it is. So if you have square root of a equal x, then it's equivalent to x greater than or equal 0 and x squared equal a. I'm sure that this property it look very familiar to you, right? And I'm sure that you've seen that before. This one over here we call a restriction. And in Vietnamese, I don't know, không có biết là cái restriction dịch ra tiếng Việt là giống như là mình đặt cái đặt hạn chế cho cái phương trình hả? So anyone, nếu mà các bạn biết thì các bạn comment phía dưới cái YouTube video ha, để cho mình lần tới mình có biết để mình dịch qua. So I'm not sure about this. It's, somebody, I need your help. Okay, I need your help to translate
the word, the term restriction ở tiếng Việt là gì? Qua tiếng Việt là gì? So I need your help on this. Okay. And we also learn another property, and this property is we have this in America and US also. And if we have A and B is non-negative number, and if A is less than B, okay, this is the first one. Second one, if A and B are non-negative number, là một số không âm, and if A less than B, then square root of A must be less than square root of B. Okay, must be less than square root of B. So we use this property, we use this statement to compare two radical number, để mà chúng ta có thể so sánh được cái số radical nào, cái căn thức bậc hai nào lớn hơn cái kia, thì chúng ta sẽ phải dùng cái property này. Property dịch ra là property dịch ra là I don't know. I forgot. Bình thường thì nhớ cái từ tiếng Việt này, nhưng mà tự nhiên lâu because most of the time I use English every day, so and when I give lecture in English, then I use this terminology, but I don't really remember the meaning in Vietnamese. Property dịch ra là, so I might need your help again. Okay, please let me know cái restriction và cái property có nghĩa trong tiếng Việt là gì ha. But let me see, property, suddenly I just forget what it means. Cái property, tính chất. I think it's tính chất. Property is one of tính chất. For example, like if you have in the triangle, right? The sum of three angles in the triangle is 180 degree, right? Trong một tam giác, trong bất kỳ một tam giác nào, arbitrary triangle, bất kỳ một cái tam giác nào, thì tổng của ba góc của một tam giác là 180 độ. So that is one of the property. Đó là một trong những cái tính chất của tam giác. So có thể là property dịch ra là tính chất. Okay. So let's see we can use this property here. We can use this property here to compare two radical number or not. Okay, let's go through an example. Let me write over here. Example. I want to compare so sánh nha các bạn. 1 and square root of 2. Thì let's see, 1 and square root of 2, and như tụi con biết là số 1 thì luôn nhỏ hơn số 2, right? This is true all the time. It's true. Okay. Vậy thì nếu mà tụi con dùng cái property này, có nghĩa là căn của 1 sẽ nhỏ hơn căn của 2, đúng không? Và căn của 1 là 1. Vậy 1 sẽ nhỏ hơn căn của 2. Okay, so we know that. So we done. Okay. So as we know, and this is true all the time, and one is always less than 2. Okay, so if we take square root both sides of this inequality, square root of 1 is always less than square root of 2. Okay, because we use this property. But we know the square root of 1 is 1. Then we can imply that 1 is always less than radical 2, or 1 is less than square root of 2.
Okay, that is one of the example. Okay, another example. Let me move up. Another example that I will use the property that is in the box over here to solve for the x value. Find x, tìm số hạng của x để mà square root of x, căn của f lớn hơn 2. Căn của x lớn 2. Square root of x is greater than 2. Greater than. Okay, this means greater than. Square root of x greater than 2. Okay. So I'm going to use this property right here, and I see the restriction x must be greater than or equal to 0, and we see over here that 2 is greater than or equal to 0, right? If 2 is always greater than 0, of course that's this fact. Okay, so using this property, we can have x squared square root of x squared greater than, okay, greater than 4. Oh, I'm sorry. Yeah, square root of x squared greater than 4. Okay. So square root of x squared is x greater than 4. Okay. Let me see. Just want to make sure that I copy the question right over here. Let me see. Let's see. Oh, let me see. So I guess I don't know. I don't think I'm gonna use this property though. Let me see. I think I copied it wrong over here. Oh, I think I'm going to use this property. I'm sorry, not this one. Not this property, because this is equal sign. This is inequality. Okay, so so we know the square root of x greater than 2, and we want to find all the x value, right? We want to find all the x value. So square root of x greater than 2 had the same meaning as square root of x greater than square root of 4, right? Because square root of 4 2. Okay, and when square root of x greater than square root of 4, we can use this property. Okay, this one, not this one. X greater than 4. So it means that as long as the x value greater than 4, then we satisfy this inequality. Khi mà các bạn thấy cái số x mà lớn hơn 4 thì tất cả những cái số hạng của x mà lớn hơn 4 đều thỏa mãn cái bức phương trình này, square root of x, radical inequality, thỏa mãn cái radical inequality này. Okay, and let's do another example. I think I'm gonna use another one. Okay, example example 3. Compare 4 và căn 15. Ok, bạn muốn so sánh cái nào lớn hơn? So which one is greater than the other? Okay. So we see that 16 we know
we know 16 is greater than 15, right? This is fact. So if we use the property, this property again right here, okay, we see that square root of 16 must be greater than square root of 15, right? Because you can take radical both sides of inequality or equation. Then this implies, okay, cái dấu này dấu suy ra, các bạn dịch implies, okay. Square root of 16 is 4, greater than square root of 15. Okay. So another property, this is not really a property, this is another principle, and I want to introduce to you in this lecture. Is called radical principle, and this principle is, again, is very important, and we see that in almost hầu hết tất cả các cuốn sách toán ở lớp 9, okay, tại lớp 9, okay, in almost the textbook you have, in like all the textbook you see in 9th grade mathematics or even 10th grade mathematics, okay. Okay, so second, so this one is the first definition is 1, okay. Radical, it's called radical principle, and in this principle we will see the relationship between radical and absolute value and radical value. Chúng ta sẽ thấy cái sự liên hệ giữa giá trị tuyệt đối của một số và căn thức của một số. Okay. So the principle states that square root of a square equal absolute of a equal. So we have two cases. Absolute of a equal a if a greater than equal 0. Okay. And equal, the second case is negative a if a less than 0. Example. Ví dụ căn 12 bình thì bằng trị tuyệt đối của 12, mà 12 là số dương, số trị tuyệt đối của 12 là 12. Okay. So square root of 12 square. So this is what I say. This is mean square root of 12 square. Okay. Square root of 12 square equal, that's what it means. 12 root of squares of 12 square equal absolute of 12 equal 12. Absolute of 12. So this is an absolute of 12. Okay, this is what I mean. Or another example, square root of negative 7 square equal absolute of negative 7, because you see that a in this case is a negative number. Then we will have equal to negative of a negative, because a in this case is negative, so it's equal to negative of a negative. Okay, you see that? That will give you 7. It's also give you 7. And this makes sense because you already learned in 7th grade mathematics. You know that's absolute value of positive number or negative numbers also give you positive number all the time, right? It doesn't matter whatever you have inside, positive or negative, it turn out to be negative all the time. Okay. Example number 3.
Let's make it a little bit more complicated, okay? Radical of square root of 2 minus 1 square. Okay. Equal to, again, it's always equal to the absolute. Radical of 2 minus 1. Okay. Alright, so right now we have either this case or this case. First case or the second case. Depends on whatever inside the absolute bar right here, positive or negative. So first of all, chúng ta phải check soi cái biểu thức ở trong cái dấu trị tuyệt đối này âm hay dương. Nếu mà nó dương thì chúng ta sử dụng trường hợp này. Ok. Nhưng mà nếu mà nó âm thì chúng ta bắt buộc phải dùng cái trường hợp này. Ok. So how we know it's dương hay âm? That's easy. We know square root of 2. Square root of 2 is always greater than 1. Square root of 2 is greater than 1 all the time. Okay? Then of course square root of 2 minus 1 greater than 0. Right? This makes sense. It's the square root of 2 greater than 1. Right? We already proved it. Okay? Because 2 greater than 1. And square root of 2 greater than square root of 1. So square root of 2 greater than 1 because square root of 1 is same as 1. Right? So, and we subtract both sides by 1. Over here we have square root of 2 minus 1 lớn hơn số 0. Okay. Okay. Khi mà các bạn thấy được cái square root of 2, mình chứng minh được cái square root of 2 minus 1 này lớn hơn 0 rồi, thì có phải là nó vô trường hợp thứ nhất không? Mà khi vô trường hợp thứ nhất thì this equal to square root of 2 minus 1. Okay. It doesn't make sense. Okay. It's easy, right? Không có gì ở đây, không có gì khó khăn cả. Chúng ta chỉ cần biết cái số bên trong cái giá trị tuyệt đối này âm hay dương thôi. Okay. Nếu mà dương thì chúng ta dùng cái này, nếu mà âm thì chúng ta dùng cái này. Okay. Okay. So, in the first and the third part and the last part, I want to talk about other radical properties, something called multiplication property of the square root, hay là phép nhân căn bậc hai, hoặc là division property of the square root. Okay. So, but first of all, I want to talk a little bit about what does it mean by radical expression. Radical expression. Radical expression có nghĩa là biểu thức. Biểu thức căn bậc 2. Okay. Biểu thức căn bậc 2. Fix this a little bit. Sorry. There you go. Okay. Biểu thức căn bậc 2. Vậy biểu thức căn bậc 2 là gì? Biểu thức căn bậc 2 là radical expression is an expression that contain radical. Biểu thức căn bậc 2 là một cái biểu thức đã chứa căn bậc 2, đơn giản vậy thôi. Chứa một cái dấu căn, chứa square root. Ok, chẳng hạn như ví dụ như các bạn thấy căn bậc 2 của x bình phương cộng 4 chẳng hạn. Đây là một biểu thức căn bậc 2. Hoặc là các bạn thấy căn bậc 2 của x over x cộng 1 chẳng hạn. Đây cũng là một cái biểu thức căn bậc 2. Ok. And sometimes we want to multiply two radical expressions together, or sometimes we want to divide two radical expressions together. And how we're gonna do that? So cái cách mà chúng ta nhân cái căn bậc 2 với nhau và chia cái căn bậc 2 với nhau á, thì chúng ta dùng có một cái công thức, có một cái property, và cái property đó là cái property là tôi muốn giới thiệu cho các bạn dưới đây, ngay dưới đây. Cái property thứ nhất á, nó gọi là phép nhân căn bậc 2. Phép nhân căn bậc 2. It's called multiplication property of square root.
Ok, cái đó dịch ra là như vậy. Dịch ra là như vậy, phép nhân căn bậc 2. And okay, so how it goes? It say that if A greater than 0, B greater than 0, then given, this is given, square root of A times B equal to square root of A times square root of B. So you can say that the radical of the product is the product of the radical. Tích của căn bậc 2, căn bậc 2 của một tích là tích của hai căn bậc 2. Okay, radical of the product is the product. Tích là này gọi là tích nhá. Tích is the product. Is product. Product means tích of two radical. Okay. Example. Alright, how are we gonna apply this property in our example right here? Okay. I want to simplify, hay là tiếng Việt nó gọi là chúng ta muốn khai phương cái căn bậc 2 này. 1,44 times 25. I want to simplify this radical. Đơn giản cái căn bậc 2 này. Thì nếu mà chúng ta áp dụng cái công thức này á, what does it mean? It mean what? It means that we can split up into 3 radical. So this is equal to square root of 49 times square root of 144 times square root of 25, right? Okay. And square root of 49, you know, is 7. Square root of 25 is 5. And square root of 144 is what? What is square root of 144? Let me see. Square root of 144. 1.44, I'm sorry. Oh, 1.2. Căn bậc 2 của 1.44 là 1.2. Okay. 1.2. Nếu mà tôi không lầm á, thì tụi con ở cái lớp 6, lớp 7 1.2 ở Việt Nam viết là 1,2 thì phải. So this is 1.2. This is mean, how you say that? You say 1.2. But right now I'm not really sure because thầy đã ở bên Mỹ cũng 16 năm rồi, thành ra là cũng không có nhớ được là ngày xưa là học cái này là viết là 1,2 hoặc là 1.2. 1.2 có phải giống như nghĩa của 1,2 hay không? Thì nếu mà tụi con biết thì tụi con có gì comment ở phía dưới cái video á, để cho thầy có thể sửa lại hoặc là update cái information. So the next time maybe I'm gonna use this. Okay, I'm gonna use this one instead of 1.2. But I don't. Nhưng mà thầy vẫn không có nghĩ là cái này có nghĩa là 1.2 đâu nha. So I'm not sure. Just let me know. Okay. But okay, get back to our example over here. So square root of 1.44 is 1.2, and right now we already expand everything out. Right? We take the radical of each of them. So right now we can multiply each other. Okay, so go ahead multiply each other. Give you what? Give you 1.2 times 7 times 5. Give you 42. Wow, that's a nice number. Okay, it's a very nice number. Okay. Next, let's do another example. And this example relating to a variable. Variable có nghĩa là variable biến số ha. Nó không phải đơn giản chỉ những con số, nhưng mà nó có biến số. Biến số có nghĩa là dùng x, y hoặc a, b, c, d, whatever you want to. For example, I have something like this. Okay, 2 times radical 70 times 3 radical 14 t square. Okay. Oops. Okay. How am I going to simplify this? Okay.
Số 2 với số 3 này nó chả liên quan gì cả, thì chúng ta có thể nhân với nhau dễ dàng. So I give you 6. Okay. So these two radical here, the first one I'm gonna leave it. The reason I want to leave it because I can take radical of t squared over here, and I see that radical of 14 is radical of 7 times 2, right? So I'm gonna split it up like this. So I split it up into 2 radical, into 3 radical, I'm sorry, because 14 is 7 and 2, right? Okay, 14 is 7 times 2, so square root of 14 means square root of 7 times square root of 2. I can split it up, I can go backward. Okay, yeah, I mean I can go backward from now on. Okay, for this one I go forward, not backward. Okay, so and right now I think I'm gonna just go ahead rewrite this. Okay, because I'm gonna want to do step by step for you to see. Okay. Square root of t squared is absolute of t according to our definition here, a radical principle here. Okay, square root of t squared is absolute of t, but we don't know t positive or negative. Chúng ta không biết cái số tạng t là số hạng dương hoặc âm, thành ra chúng ta phải để trong cái giá trị tuyệt đối. Okay, radical 7 times radical of 2. Okay. Next, I'm gonna keep splitting it up. 6 square root of 7 square root of t, absolute of t, square root of 7 square root of 2 equals 6. Square root of 7 times square root of 7. You see that I can go backward now. I can go backward to give you square root of 49, right? Okay, square root of 7 times square root of 7 is square root of 49, and square root of 49, căn của 49, square root of 49 is 7. Okay. Now what I have left is what? I have absolute of t, radical 2, and square root of t, right? So I give you 42 square root of 2, square root of 2t, and absolute of t. Okay, so this is final answer. Because we cannot do anything else. So I combine square root of 2 with square root of t. I kind of go backward. Okay, see, I kind of go backward. Two radical, I can bring back to 1 radical. I can combine it under 1 radical. Okay. Thầy kết hợp hai cái căn thức này dưới một cái dấu căn thôi. Tại vì chúng ta có thể đi go backward, ok, đi ngược trở lại, ok. Cái này bằng cái này và cái này cũng có thể bằng cái này, ok. Thành ra hai cái căn có thể kết hợp bằng dưới một cái căn. Okay, so this is our final answer, and we're done. Okay. So I think I'm gonna stop right here. Again, I'm gonna do the cái phép chia căn bậc 2 ở cái video lần tới, because right now my video has been it's been 45 minutes already, 45 phút rồi, thành ra là I think I'm gonna stop. Và nếu mà tụi con thấy cái video của thầy helpful, và nếu mà các bạn đồng nghiệp thấy cái video của tôi giúp cho các bạn dạy và học toán bằng tiếng Anh dễ dàng, thì các bạn ấn subscribe cái channel, cái kênh này để mình có thể làm cái video kế tiếp. Và trong cái video kế tiếp có thể là tôi sẽ quay lại toán lớp 6 và toán lớp 7. So I'll get back to 6th grade, 7th grade mathematics. Sau đó thầy sẽ giới thiệu cho và làm cái lecture về hình học. Hình học có thể là hình học lớp 8 hoặc là lớp 7, lớp 8 gì đó. Lớp 6 này không biết có hình học hay chưa, nhưng mà hình học là cái môn rất là khó, thành ra là I think that I'm gonna
do the lecture on geometry. Geometry, I mean geometry is hình học ha. Geometry. I'm gonna give you lecture on geometry maybe in the next in the next video. Oh, now in the next couple of weeks I think so. But cái video kế tiếp sẽ hoành lại toán lớp 6. Okay, then we go from toán lớp 6, lớp 7, lớp 8, lớp 9, xong rồi thầy sẽ nhảy lên toán 11. Toán lớp 10. Toán lớp 10 có thời gian thì nhảy toán lớp 11, toán lớp 12. So, như cái lecture ở cái kênh channel này đó, thì không có giới hạn cái ngành toán nào hết. Ok, thành ra là các bạn nếu mà có câu hỏi gì hoặc là muốn thầy tutor hướng dẫn về cái khái niệm toán nào thì tụi con cứ post cái câu hỏi lên. Ok, so I will explain everything in English and I'm going to try to solve the problem for you. Ok, ok, so hẹn gặp lại các bạn cái video lần tới ha. Chào tạm biệt.